Bây giờ tất cả các bạn đây là sẽ làm một thí nghiệm về chứng minh thân cây mất nước. Thí nghiệm hôm nay gồm có hoa hồng màu trắng, 3 ly nước, màu khác nhau, đó là màu xanh lá, màu đỏ và màu xanh dương. Bây giờ mình sẽ tiến hành làm thí nghiệm. Sau khi pha màu xong, mình sẽ để từng bông hoa vô và chờ kết quả. Mình cùng chờ kết quả thôi nào.